Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh channel Lê Việt. Thì nhân tiện đây thì mình cũng mới đổi tên kênh á, chuyển từ LiveVF sang thành Lê Việt vì một số lý do cá nhân. Mong các bạn thông cảm và đón nhận nhá. Thì hôm nay có một số bạn bình luận là anh ơi tập cơ vai đi, anh ơi hướng dẫn tập phần vai tại nhà với dây kháng lực này đi. Ok, thì hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tập nhóm cơ vai, chỉ cơ vai thôi, ngay tại nhà và sử dụng dây kháng lực nha mọi người. Nào, let's go. Bây giờ chúng ta sẽ đến với bài tập đầu tiên. Thì ở bài tập đầu tiên chúng ta có bài lateral rise. Thì cái bài này ăn vào nhóm cơ vai của chúng ta, nhóm cơ vai chính giữa. Đó, cái bài này cũng giống như các bạn cầm một cái quả tạ dumbbell á. Đó, các bạn vung này này. Đó, hoặc là cái phần dây cáp á. Đó, các bạn vung lên. Đó, vung lên như thế này thì nó ăn vào từ nhóm cơ vai chính giữa này của mình ha. Đó, deltoid. Đó, cái động tác cũng đơn giản lắm, các bạn chỉ cần như thế này thôi. Đó, làm đây, dẫm lên phần dây như thế này ha. Rồi ok, lên. Đó, bài này chúng ta tập từ 4 cho đến 4 set cho 10 đến 12 rep ha. Rồi, rất là kinh khủng luôn đó. Đó, các bạn cố gắng giữ cái tay này của mình thẳng ha, đừng có như thế này ha, tay thẳng này, khóa phần củ trỏ lại nhá. Đây, cái phần này các bạn khóa lại cho nó thẳng này. Rồi, lên, good job, lên. Rồi, được 4 đến 10 đến 12 rep rồi thì chúng ta sẽ đổi bên. Đó. Đó, này. Đây, gồng kho lại. Đó, xong rồi này. Wow. Nào, tiếp theo chúng ta có bài single arm front rise. Thì cái bài này nó sẽ tập trung vào cho chúng ta nhóm cơ vai trước này. Đó, tập trung vào nhóm cơ vai trước này. Thì rất là đơn giản, các bạn sẽ đưa tay ra đằng trước ha. Đó, nhưng mà các bạn chú ý nhé, cái phần cơ này của mình này, đó, khi mà các bạn nhìn phần tay này, nó khóa tay như thế này thì các bạn đưa lên, nó rất là ảnh hưởng đến cái phần vai này. Nên các bạn nhớ tay các bạn để dọc như thế này á, thì nó đưa lên nó sẽ thuận hơn. Đó, các bạn không tin các bạn thử có làm để tay như này. Đó, các bạn thấy cái khớp này của mình nó bị cấn vào không? Đó, đó, nên các bạn hãy cầm tay như thế này và các bạn đưa lên để tránh bị đau ha. Nào, let's go. Rồi, vẫn là dặm dây như vậy ha. Đó, rồi, các bạn cầm như thế này, đưa lên. Bài tập này cực kỳ là kinh khủng luôn. Nó tác động vào cho cái phần cơ vai trước của chúng ta, làm cho cơ thể của chúng ta nó vạm vỡ hơn. Đó, khi mà cơ vai trước của các bạn to á, thì các bạn cảm thấy người các bạn đô lên rất là kinh khủng. Đó, và các bạn nên nhớ nhé, cái bài này tập sẽ cũng như cái bài trước thôi, 4 set cho 10 đến 12 rep. Đó, rồi, tay cũng vậy, điểm tập trung là cả phần cánh tay này. Các bạn phải keep lại, chắc lại ha. Hơi cong một tí cũng được, nhưng mà phải có đừng có như này. Đó, đó, thẳng tại này, gồng lên. Đó, siết cái phần core này của chúng ta đây, hấp, để làm cơ thể mình chắc. Đó,
Rồi. Rồi. Sau đó đổi bên ha. Các bạn nhớ nhá, cái động tác chậm thôi, đừng có nhanh như này quá, nó không có sao nhỉ, nó rất là không có tốt á. Cơ vai chúng ta cần phải chuyển động nhịp nhàng, bởi vì cơ vai rất là quan trọng. Đó. Rồi, tiếp theo chúng ta sang bài front rise. Thì cái bài trước á, là cái bài single arm rise. Thì chúng ta phải vung lên, nó dùng cái một tay, dùng lên tận hai cái lực của hai cái sợi này, nó rất là nặng. Thì bây giờ chúng ta sang một cái bài nó nhẹ hơn một chút, đó là bài front rise. Đó, chúng ta cầm này, thì lực tay của chúng ta sẽ tác động vào một chút này thôi, nó sẽ cũng rất là nhẹ hơn cho chúng ta. Đó, vẫn là cái bài tập bài trước này. Đó, bài front rise. 1, 2. Bài này nhẹ hơn cái bài trước đấy. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ok, bây giờ chúng ta sẽ tấn công vào toàn bộ cái phần vai trước này của chúng ta với bài front rise. Nó rất là kinh khủng, bởi vì phần vai trước này là cái phần chúng ta dễ nhìn thấy nhất đó. Đó, các bạn đi ra ngoài đường mặc áo sơ mi, mặc áo t-shirt ra ngoài đường và vai của bạn nở nang lên là thu hút được những ánh mắt nhìn của mọi người, cũng rất là good ha. Tập trung vào phần vai trước này nhá, rất là quan trọng. Đó, 4 set cho 12 rep. Cái bài này rất là nhẹ này, cứ như này thôi. Các bạn nhớ đừng hạn chế chuyển động khớp vai như này ha. Hạn chế, các bạn phải để như thế này. Đó. Đó. Mới tập một tí thôi mà cơ vai của mình cực kỳ là nóng luôn. Nào, chúng ta sang cái bài tập tiếp theo. Ở bài tập tiếp theo, chúng ta có bài single arm shoulder press, là cái bài chúng ta sẽ tập với cái quả tạ dumbbell đó, chúng ta nâng một tay. Đó, thì cái bài này dây kháng lực của chúng ta cũng sẽ nâng một tay lên. Cái bài tập này là cái bài tập huyền thoại rồi. Gần như các anh em tập gym đều biết cái bài này, với cái tác động của nó vào trong cơ vai như thế nào thì mình cũng không phải nói nữa, rất là hiệu quả luôn. Và gần như trong các bài tập vai của mình cũng không bao giờ thiếu được cái bài shoulder press, gần như là mình sẽ tập nó ngay cái bài đầu tiên. Đó, cái bài shoulder press là cái bài cực kỳ là kinh khủng, nó là một cái bài huyền thoại, mình cho là như vậy. Đây, các bạn đặt dây vào chân như thế này ha. Đó, tay để như thế này để cho nó chắc. Rồi, các bạn cầm đó, để tay đằng sau như này ha. Rồi, ok, lên 1, chill 2. Này, chú ý một điểm nhé, các bạn đừng để tay như thế này. Đó, các bạn phải để xuôi xuống này với cái góc 45 độ như này này. Đó, đừng để như này nhá, dễ chấn thương và rất dễ đau vai luôn á. Như thế này này thì nó mới đúng. Đó, đừng để như này ha. Tiếp chặt phần vai lại này, khóa cả phần cơ core này, gồng chặt phần cơ core này của mình, rồi đưa lên. Nào, gầm co, đưa lên, xuống, thở ra, gầm co, đưa lên, xuống, thở ra. Đó. 2, 3. Bài này chúng ta tập 4 cho đến 12 rep nha. Bởi vì là bài nhẹ, chúng ta sẽ đi rep nhiều. Đổi bên nha. Rồi, set up này, để tay đằng sau. Rồi, khi nhớ như này nhá, chặt này, dáng chặt lại, gầm co, đẩy lên. Đó, xuống, thở ra.
gồng co, đẩy lên. Ok, nào chúng ta chuyển sang bài tiếp theo. Nghỉ một chút ha. Bài tiếp theo chúng ta có bài River Fly. Cái bài này chúng ta sẽ tập như thế này. Đó. Vẫn là tiếp tục cho cái phần vai trước này của chúng ta ha. Đó. Hôm nay chúng ta sẽ target vào, mình sẽ hướng dẫn các bạn tất cả các bài mình vừa hướng dẫn các bạn là sẽ target vào những cái nhóm cơ vai giữa và cơ vai trước nha. Đó, để cho các bạn tập luyện. Đó. Cái bài River Fly này cũng như là các bạn cầm một cái quả dumbbell hoặc là cầm một cái thanh tạ đòn á các bạn, như này này. Đó. Đó. Đây, các bạn nhìn đến phần chuyển động này này. Đó. Nhìn phần chuyển động khớp vai này. Gần như là ăn vào bắt đầu là nhóm cơ đưa thôi. Đó. Chút vai trước và phần vai giữa và phần vai sau. Đó. Tay các bạn để như này này. Đó. Để cái dây lên cổ tay, nắm lại như này ha. Đó, để cho nó chắc á, để cho cái chắc phần cổ tay này của chúng ta. Rồi. Đó. Siết co, đưa lên. Đó. Siết phần co lại, lưng phải thật thẳng nhá. Lưng phải thật thẳng. Rồi, siết co và đưa lên. Bài tập này rất là kinh khủng luôn. 1 2 3 6 7 12. Ok. Vẫn tiếp tục từ 4 cho đến 4 set cho 10 đến 12 rep. Tiếp theo ở đây là cái bài cuối cùng thì chúng ta sẽ có một cái bài shoulder press với cả hai tay này. Như cái bài trước là mình đã tập là bài single arm shoulder press với một tay. Và bây giờ mình sẽ sử dụng hai tay để thực hiện cái bài shoulder press này bằng cái dây kháng lực này. Cái bài này là cái bài rất là huyền thoại để cho chúng ta tập thể lực cho cái phần vai này của chúng ta. Cái bài shoulder press đó. Rất là kinh khủng và gần như là bài tập ngày hôm nay các bạn tập với dây kháng lực này á, mình nghĩ rằng là cơ vai của các bạn kích hoạt rất là kinh khủng luôn cho cái buổi tập ngày hôm nay. Đó. Cái bài shoulder press. Đó. Như này ha. Đây, các bạn để dây như thế này. Lên. Đó. Đây. Nhá. Ưỡn ngực về phía trước, cái phần đằng sau lưng tạo ra một cái đường cong sinh lý. Đây. Khóa cái phần cơ core lại. Đó, tạo ra cho mình một cái khối trụ vững chắc. Rồi, mình đưa lên. Đó. Các bạn nên nhớ nhá, phần tay đừng có bành ra này quá này. Phải khóa lại như thế này ha, gọi là khóa vai. Rồi, gồng cái phần core lại. Đưa lên. Xuống thở ra. Đưa lên, hít, đưa lên. Rồi. Xuống, hít, đưa lên. Gồng co, hít. Cái bài này chúng ta vẫn tập từ cho 4 đến 12 rep ha. Đơn giản thôi, số rep, số set thì đơn giản. Tất cả đều 4 đến 12, rất là dễ tập. Bởi vì chúng ta phải cần cái số lượng rep nhiều hơn một tí để kích hoạt cái cơ vai của chúng ta nóng lên, đốt hết tất cả, phá vỡ hết tất cả các sợi cơ lại và lại xây lại từ đầu và nó sẽ lại to lên, to lên, to lên, to lên. Chắc tay nha, khóa khớp vai lại. Đó, gồng co, hít, đưa lên, xuống. Cực kỳ là kinh khủng luôn. Hôm nay cái phần cơ vai này của chúng ta được tập luyện một cách nó như ở trong phòng gym luôn. Gần như là
không thiếu cái gì cả. Với cái dây 15 kg này thôi nó cũng thúc đẩy cơ vai của chúng tôi phát triển rất là kinh khủng, và vai tôi đang nóng lên rất là nhiều luôn á. Đó, vậy thôi, tôi xin kết thúc video tại đây. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like và subscribe cho nhóm phát triển hơn nữa nhé. Đó là những cái nguồn động lực cực kỳ lớn đối với tôi để tôi cố gắng ra thêm nhiều nội dung hay hơn nữa để hướng tới các bạn, để cho chúng ta có thêm nhiều những cái kiến thức để tập gym hơn ha. Vậy thôi, chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các buổi tập tiếp theo. Bye.